sự cho phép của các cô và người lớn bên cạnh thôi. Các bạn hiểu chưa? Nào, cả lớp trời tối tiếp theo đây. Trời tối. Trời sáng, trời sáng. Đây là vật gì đây? À, đây là dao. Các bạn có được chơi với dao không? Bởi vì sao? À, dao chỉ để dùng để gọt hoa quả, cắt thức ăn. Nếu như mà chỉ ai cũng được dùng dao thôi nhỉ? À, chỉ người lớn, bố mẹ, ông bà, anh chị mới được dùng dao. Còn các bạn có được dùng dao không? À, nếu như các bạn bé mà dùng dao sẽ bị làm sao nhỉ? À, đứt tay. Bởi vì vậy tuyệt đối không được dùng dao, nhớ chưa? Cả lớp trời tối. Trời sáng rồi. À, đây là một cây bút chì cũng làm cho chúng mình bị làm sao? À, bị chảy máu, cũng có thể làm chúng mình gây thương tích. Nhiều bạn đi học tưởng cái bút chì này không sẽ làm chúng mình không gây thương tích, thế là lấy cái đầu bút chì chọc vào người bạn, như thế là không may chọc hơi lỡ tay một chút, chọc quá đà làm cho bạn ấy bị phăng máu ra, rất là nguy hiểm. Các bạn có được lấy bút chì chọc vào mặt bạn, chọc vào người bạn không? Tuyệt đối không được đồ chơi, bởi vì cái đầu bút chì cũng có thể là một vật gây rất là nhọn, các bạn nhớ chưa? Bút chỉ dùng để làm gì thôi? Trời tối tiếp theo đây, xem vật gì sẽ được. Các bạn nhìn đây, nhìn thấy đây. Cả lớp trời sáng. Đây là cái gì cả lớp? À, dùng bằng keo. Nếu như keo nóng thì sẽ làm cho các bạn bị làm sao? À, bị bỏng tay. Các bạn có được ra những cái đồ này để chúng mình chơi không? Tránh ra những vật nóng gây bỏng ra, nhớ chưa? Không được lại gần, không được sờ mó vào những cái vật lạ, các bạn nhớ chưa? Rồi, đấy, có được chơi với súng không? Cô sẽ bỏ luôn cả vật này ra đây. Trời tối. Trời sáng, trời sáng. Đây là cái gì cả lớp? À, đây cũng là ổ điện này. Khi mình cắm điện vào thì các bạn có được cho tay vào lỗ để chơi máy máy bị ổ điện không? Tuyệt đối không. Nếu như chúng mình chẳng may là trong này có điện, các bạn cho tay vào cũng sẽ bị giật, nhớ chưa? Cả lớp nhớ chưa? Vì thế về nhà nếu như các bạn có ổ điện ở trên tường, về nhà các bạn có được sờ vào không? Các bạn có được lấy kéo chọc ổ điện không? Không được. Các bạn có được lấy bút chì chọc ổ điện không? À, không. Điện có thể nhiễm ra các vật mà các bạn chọc vào trong ổ điện, nhớ chưa? Cũng có thể làm cho các bạn gây bị giật, nhớ chưa? Đúng rồi. Đấy. Nào, cả lớp xem vật tiếp theo là gì đây? Cả lớp chơi tối nào. Trời sáng. Có gì đây cả lớp? Đây là gì? À, dập ghim này, các bạn nhìn này, dập ghim bên trong của nó nhá, có những cái ghim này là rất là nguy hiểm này. Chẳng may các bạn lấy cái dập ghim nào, các bạn chọc vào tay một cái. Nó chỉ có nhỏ tí như thế này thôi, nhưng mà chẳng may các bạn giật một phát vào tay, không may lấy cái này cho vào miệng, ngậm vào miệng, những cái sắt hay cái gì nên nó sẽ dỉ vào trong bụng các bạn. Phải đi bệnh viện để bác sĩ mổ bụng ra đấy. Đúng rồi. Đấy. À, bởi vì vậy các bạn có được chơi với dập ghim không? Không được chơi với dập ghim, bởi vì thế nó rất là nguy hiểm nha. Dập ghim có thể làm chúng mình bị chảy máu bất kỳ lúc nào. Đúng rồi, dập ghim chỉ được dùng vào giấy thôi. Ngoài dập ghim ra, còn vật gì đây cả lớp? À, đây là cái kim thì nếu như chúng mình chọc vào người sẽ bị làm sao? Bị chảy máu. Nhớt kim vào bụng sẽ bị làm sao?
Nào cả lớp xem vật tiếp theo hôm nay cô Tư mang đến cho các bạn là gì đây? Nào cả lớp chơi tối. Chơi sáng rồi. Đây là vật gì đấy cả lớp? Các bạn có được chơi với dĩa không? Dĩa để chỉ để gắp thức ăn, nếu như các bạn lấy cái dĩa này các bạn chọc vào người thì nó như làm sao?
chưa? Vậy về buổi học hôm nay cô Tư đã cho chúng mình phòng tránh gì cả lớp còn nhớ không?